Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình thơ của Đài Phát thanh và Truyền hình Thừa Thiên Huế. Thưa quý vị, nói ra những lời yêu thương không chỉ là điều nên làm với mỗi chúng ta mà còn là món quà vô giá đối với những người ta yêu mến. Lời nói yêu thương chân thật luôn được nuôi dưỡng từ tâm hồn trẻ thơ, và rồi cùng với thời gian, nói lời yêu thương thật lòng vẫn là điều đơn giản nhất mà con người muốn lắng nghe. Thi nhân, nghệ sĩ là người biết ghi nhận cái đẹp của lời nói yêu thương chân thành và bất tử nó. Và với các thi nhân nữ, dường như nói lời yêu thương không chỉ là thiên chức mà còn nâng lên tầm nghệ thuật. Mời quý vị cùng đến với trang thơ Nói lời yêu thương với thơ của các nữ thi sĩ để cảm nhận chỉ khi con tim biết nói lời yêu thương, hạnh phúc sẽ theo ta đến cuối con đường. Bài thơ Nếu anh biết được, nữ tính dịu dàng, đăm thắm, mang nét nhân thầm của nữ thi sĩ Đặng Nguyệt Anh. Vừa có những đột biến thăng hoa của trực giác, vừa có cả tính mạnh mà cũng hết sức nhân hậu vị tha. Nếu anh biết được, chiều nay gió từ đâu thổi để gầy nhành mai, một đời gió có vì ai, xu nghiêng chiều tím ra ngoài hoàng hôn. Nếu anh biết được chiều nay gió từ đâu thổi để gầy nhành mai, một đời gió có vì ai, số nghiêng chiều tình ra ngoài hoàng hôn. Tài mấy cho gió bồn chồn, vì chứng gió lặng mấy buồn đừng im. Thế con thuyền buồm căng thương nhớ trôi quên ngân hà, rất gần mà cùng rất xa. Nếu anh biết được đó là tình em, biển xanh có lúc dịu êm, có khi dần dội cồn lên sóng trào. Suốt đời sống cứ xôn xao, ngàn năm sống vẫn khát khao gọi bờ. Em nâng niu những ước mơ, nếu anh biết được là thơ bồi hồi. Biển đã ngủ rồi, có nghe sóng đền hát lời ru không? À ơi giấc ngủ cho nồng, thuyền trắng vẫn trăng trong ngân hà.
Nhà thơ Lâm Thị Mỹ Dạ luôn trăn trở đau đớn trước cuộc đời để góp nhặt những mảnh suy tư, chiêm nghiệm, đưa người đọc đến những mạch nguồn triết lý sâu xa, trưng cất cho đời những vần thơ lặng đồng với niềm yêu say đi tìm cái đẹp cuộc đời. Chị đã gửi lời yêu thương với những thân cò dịu dàng mà kiêu hãnh. Trắng muốt thân cò lặng lội, nghìn năm vẫn giữ nguyên màu. Người ta cắt những con cò bằng giấy buộc vào nhau đưa sào vịt lên cao. Muốn bắt cò thật phải làm cò dạ, trí khôn con người buông làm. Đàn cò dạ cánh bay chấp chời, tung tẩy nghiêng chao lui tới lường lờ. Xúm xít bay đang hớn hở, đâu biết mình nhờ gió đầy giấy. Có thật một mình cầm cùi, một mình thôi, như dáng mẹ tạo tân. Bên bờ ruộng kiếm môi lặng lẽ, đâu biết mang danh mình sự giả dối lường bay. Chú có thật nguyên chất lời mẹ hát, nguyên chất bùng, nguyên chất lụa, nguyên chất ca dao. Trăng muột thân cò lặng lội, nghìn năm vẫn giữ nguyên màu. Cái giả nghe xót lòng một nỗi đắng cay, thương cò trắng trắng mình đơn lẻ. Nguyện chất ơi có một chiếc lá ép chỉ còn những đường gân trên trang thơ cũ, có một cảnh hoa hồng khô của mối tình xưa đã đổi màu, có một bài thơ trong trang nhật ký đã lâu em viết cho anh lời nhớ thương vùng dài.
Khi đã nói lời yêu thương, dù vùng dài nhưng chân thật từ đáy lòng, thì dẫu thời gian có để lại nếp nhăn trên nét mặt, lời yêu xưa vẫn nhiễm màu trong nhớ thương kỷ niệm. Có một chiếc lá ép, chỉ còn những đường gân trên trang thơ cũ. Có một cánh hoa hồng khô của mối tình xưa đã đổi màu. Có một bài thơ trong trang nhật ký đã lâu, em viết cho anh lời nhớ thương vùng dài. Bài thơ tình yêu không thể nào viết lại, cái nắm tay chỉ một lần run rẩy, một lần khó nói, và một lần ấy thôi. Người con gái mỗi sớm mai tựa cửa ngóng một ngày. Dọn dẹp đời mình, em gỡ chiếc lá khô. Dọn dẹp đời mình, em gỡ chiếc lá khô. Nhặt gậy vùng của cánh hồng ô trắng dây trắng, em viết cho anh, viết cho thuở ban đầu thơ tình theo lối mới. Nhờ có lúc anh nhớ, nhờ có lúc anh rẽ nơi hẹn, nhờ một lần tình cờ, một lần không định. Khi đã trao trái tim thương nhớ cho nhau, dù có xa ngãi cũng chỉ là tạm thời. Nói như ai đó là tình yêu trong xa cách được ví như ngọn lửa trong gió. Gió thổi tắt ngọn lửa nhỏ và thổi bùng những ngọn lửa lớn. Còn đường tình yêu chỉ là một hành lang hẹp. Nếu ai đó biết cách nắm tay thật chặt, thật tự tin, thì đi đến cuối con đường. Nếu vùng dài không may hay lỡ lầm, thì đó cũng chưa phải là tận cùng. Và hãy nhớ, trong lòng người đàn ông, nụ cười người đàn bà hơn tất cả thế gian. Chỉ khi con tim biết nói lời yêu thương, hạnh phúc sẽ theo ta đến cuối con đường. Khi người đàn ông cúi xuống nhặt viên sỏi chẳng ngang, lối riêng đã mở ra một cửa. Trước khi anh ta thốt ra lời hứa, màu trắng vàng ứng trên trời kia đã ấm bằng tay. Có thể muộn màng, có
thể đổi. Nếu ta không bắt kịp một sớm mai, bình minh sẽ trở thành quá khứ trước một tình yêu. Đừng do dự, trong lòng người đàn ông nụ cười người đàn bà hơn tất cả thế gian. Người ấy có thể hái trăng, có thể nhặt lá vàng, có thể hâm nóng mùa đông bằng hơi thở ấm, và đôi tay của anh ta nhất định rồi phải nắm. Chỉ khi con tim biết nói lời yêu thương, hạnh phúc sẽ theo ta đến cuối con đường. Thưa quý vị và các bạn, cuộc sống vốn nhiệm màu, yêu thương cả đời vẫn chưa đủ. Chúng ta hãy dành thời gian nói cho nhau những lời yêu thương chân thành. Mỗi khi bạn quỷ trong tình yêu thương, bạn sẽ cảm nhận được dư vị ngọt ngào và bạn sẽ cảm nhận hết cái đẹp của tình yêu và cuộc đời. Bởi vì ở giữa lối thông hành và lãng mạn, chỉ những người thương nhớ dắt nhau đi. Chương trình thơ của Đài Phát thanh và Truyền hình Thừa Thiên Huế đến đây cũng đã khép lại. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.